kinda told. You're the only one that I think of when my mind hurts. I was lost, searching through the night, but in your arms I found the light. Everywhere I wandered, I couldn't see. Home was right here, waiting for me. You are my home, my heart, my place. In your love I found my space. No more running, no more roam. I'm safe in you, I found my home. In your eyes, the world fades away. Every moment I want to stay. With you, I feel like I belong. You're my shelter, my forever song. You are my home, my heart, my place. In your love I found my space. No more running, no more roam. I'm safe in you, I found my home. I'm safe in you. I'm finally home. In your eyes, the world fades away. Every moment I want to stay. With you, I feel like I belong. You're my shelter, my forever song. I'm safe in you, I'm finally home. You move like the wind, untamed and free, a restless soul drifting over the sea. With every sunset, you fade from sight, yet I stand still beneath the fading light. Oh, do you ever feel me near? A silent whisper in the air you breathe. Lúc nãy mình đi tàu đến A Sau nè.
cái chỗ mà mình đi ra có nhiều ô tô chạy qua chạy lại đường lớn á. Xong rồi cái mình đi bộ qua cái chỗ để bắt cáp treo là Talstation. Xong rồi mình đi cáp treo là Kampenvalban. Thì mình đi đến đây, đúng không? Ở đó. Dạ cái nào. Xong rồi giờ mình đang đứng ở khu vực loanh quanh đây. Còn cái nhà hàng Sonnenalm thì nó là ở bên kia. Đó. Okay. Thì đang suy nghĩ xem là không biết có nên đi qua Spiegelheim hay không, hay là đi xuống, tại vì hôm nay trời hơi lạnh. Thì xong rồi ở đây có những cái nhóm người đi ra trên đây là thánh giá của Chúa nè. Đẹp ha. Từ góc này mình có thể nhìn thấy Berchtesgaden Alpen, một góc của dãy núi Alpen. Trời ơi, mây ở Bayern đẹp quá, cứ như là những cục cotton á. Focus please. Focus. Yep. Ups. Yo. Nè, như những cái cục cotton, những cục bông gòn. Schön. Ôi cô kia cô nằm ra luôn kìa. Wie schön. Mình lên cái chỗ này ngồi ha. Mình lên chỗ này ngồi ha. Oopsie. Ok. So schön. Tháng 4 rồi nhưng mà vẫn còn tuyết trắng nè. Ồ, ở đây có người đang đi leo núi lên nè. Mình không phải là pro, mình chưa có đi được như vậy. Mình chỉ đi được cái chỗ nào mà đường lớn thôi. Chỗ nào mà đường nó bự như vậy nè thì mình đi được. Một hộp salad thịt bò, chuối, cà chua với lại một bình nước thiệt là bự. Đây là cái chỗ lúc nãy mình đi cầu tháp treo lên nè. Đó, mình sẽ ăn trưa với cái view như thế này nha.